Welcome back with Learning with KOS. Today I bring you tip number 3 for our speaking skills. Ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục trở lại với các tips liên quan đến phần thi IELTS speaking skills. Tip number 3 today đó chính là các bạn nên làm dài câu trả lời của mình. Thì tại sao các bạn lại phải làm dài câu trả lời của mình? Bởi vì rõ ràng nhiệm vụ của các bạn ở trong phần thi IELTS speaking đó chính là show được cái khả năng ngôn ngữ của mình, đúng không nào? Mình sẽ lấy một ví dụ nhá. Như một câu hỏi là Do you like shopping? Nếu các bạn chỉ trả lời là Yes, I like shopping, so với một câu trả lời là Yes, I love shopping because I'm a big fan of shopping, thì rõ ràng cái câu trả lời thứ hai sẽ được ban điểm cao hơn. Bởi vì là các bạn có nhiều đất để có thể làm sao show được cái khả năng ngôn ngữ, từ vựng, cấu trúc ngữ pháp của mình hơn. Ok, vậy thì ngày hôm nay mình sẽ cung cấp cho các bạn 2 cụm từ chính để giúp cho các bạn có thể dễ dàng triển khai các ý tưởng và làm dài câu trả lời của mình ở trong phần thi IELTS speaking nhé. Ok, từ đầu tiên mà mình muốn mang đến cho các bạn ngày hôm nay đó chính là because. Sử dụng từ because có nghĩa là các bạn hãy đưa ra cho ban giám khảo lý do tại sao các bạn lại có câu trả lời của mình bên cạnh việc trực tiếp trả lời câu hỏi đó. Ví dụ nhá, Do you like shopping? Bạn có thích shopping không? Thì các bạn hãy trả lời như sau này. Yes, I'm a big fan of shopping because buying new clothes make me feel relaxed. Tôi có thích shopping bởi vì là cái việc mua quần áo mới khiến cho tôi cảm thấy thư giãn hơn. Thì tương tự này, với những cái câu hỏi mà cùng chủ đề fashion, các bạn hoàn toàn có thể sử dụng đúng cái lý do đấy để trả lời cho những cái câu hỏi tương tự. Mình lấy ví dụ như sau. How often do you buy new clothes? Các bạn hoàn toàn có thể trả lời là tôi hay mua quần áo bởi vì cái việc mua quần áo mới để khiến cho tôi cảm thấy sao? Thư giãn. Thì cái việc mà các bạn làm dài câu trả lời nó sẽ trở nên đơn giản hơn rất nhiều. Được chưa ạ? Cụm từ thứ hai mà mình muốn cung cấp cho các bạn đó chính là for example, có nghĩa là ví dụ là. Thì nhiệm vụ của các bạn ở đây đó chính là lấy ví dụ cụ thể cho câu trả lời của mình. Mình sẽ quay lại cái câu vừa nãy mà mình sử dụng nhé, đó là Do you like shopping? Thì bây giờ mình sẽ trả lời như sau này. Yes, I'm a big fan of shopping. For example, I can spend hours on buying things online or window shopping. Có nghĩa là tôi có thể dành hàng giờ để có thể đi shopping online hoặc là đi lượn ngắm đồ mà không mua gì cả. Rồi, thế thì cái việc lấy ví dụ ở đây đó chính là các bạn đưa ra cụ thể xem là các bạn thích shopping như thế nào, shopping online, hay là các bạn mua đồ ở đâu, hay là các bạn mua đồ gì, được chưa ạ? Tiếp theo video mình sẽ cung cấp cho các bạn các từ vựng của chủ đề ngày hôm nay, đó chính là fashion. Fashion có nghĩa là thời trang. Cụm từ đầu tiên, a slave to fashion. A slave to fashion. Thì mình có từ fashion là thời trang, mình sẽ có từ slave có nghĩa là nô lệ. Thì cả cái cụm này nó có nghĩa là tín đồ thời trang, đặc biệt là dành cho các bạn nữ, đúng không nào? Ví dụ nhá, I love shopping because I'm a slave to fashion. Tôi thích shopping bởi vì tôi là một tín đồ của thời trang. Ok, được chưa ạ? Bây giờ mình sẽ đến với cụm từ thứ hai, đó chính là outfit. Outfit. Từ outfit có nghĩa là trang phục, có nghĩa là trang phục mà bạn mặc hàng ngày á, cách mà bạn phối với áo, quần hoặc là bạn chỉ mặc một bộ váy không gọi là outfit, được chưa? Ví dụ này, I change my outfit 3 times a day because I'm a slave to fashion. Tôi thay quần áo 3 lần một ngày bởi vì tôi là một tín đồ của thời trang. Rồi, từ tiếp theo này, mình sẽ có cho các bạn từ closet. Closet. Closet có nghĩa là tủ quần áo. Ví dụ như sau. If my friend saw my closet, they would definitely know that I'm a slave to fashion. Nếu mà bạn bè của tôi có thể nhìn thấy cái tủ quần áo của tôi thì chắc chắn là họ sẽ biết rằng tôi là một tín đồ thời trang. Rồi, tiếp theo này, mình sẽ có từ high-end items. Thì items có nghĩa là món đồ. Ví dụ như là áo, quần, giày, dép, mũ gì đấy đều được gọi là items hết. Còn từ high-end có nghĩa là xa xỉ đắt tiền, là một tính từ. Vậy thì cả cụm high-end items có nghĩa là hàng hiệu. Bây giờ mình sẽ lấy ví dụ nhá. If I had a ton of money, I would buy many high-end items. Nếu mà tôi có hàng tấn tiền thì tôi sẽ mua rất nhiều hàng hiệu. Rồi, và từ cuối cùng ngày hôm nay cũng khá là hay, đó là chic. Chic. Từ này được viết là CH nhưng mà không phải đọc chic nha, nó là âm sh.
chic. Chic. Thì từ chic này có nghĩa là sang chảnh. Mình sẽ lấy ví dụ này. I love wearing high-end items because they make me look chic. Tôi thích mặc đồ hiệu bởi vì chúng khiến cho tôi nhìn sang chảnh. Ok, tương tự như các clip trước thì bây giờ mình sẽ cung cấp cho các bạn một vài câu hỏi phổ biến mà các bạn có thể gặp ở trong phần thi IELTS Speaking Part 1 để cho các bạn có thể luyện tập các tips và các từ vựng mà mình học trong video ngày hôm nay nhé. Vậy là hôm nay chúng mình đã đến với tip number 3. Đó chính là việc các bạn nên làm dài câu trả lời của mình ở trong phần thi IELTS Speaking. Mình mong là các bạn có thể áp dụng tips ngày hôm nay. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các tập tới.